Góc nhìn Việt Nam xin kính chào quý vị và các bạn. Các bạn thân mến, tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng đưa tin Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS vào ngày 14 tháng 7 đã đăng tải hình ảnh vệ tinh cho thấy Trung Quốc đang đạt được tiến triển đáng kể trong việc thiết kế tàu sân bay TIP 003. CSIS cho biết những hình ảnh vệ tinh này do công ty Mazda chụp vào ngày 12 tháng 7 cho thấy phần thân tàu sân bay đang được đóng và gần hoàn thiện. CSIS ước tính con tàu dài gần 318 mét, sử dụng năng lượng thường thay vì năng lượng hạt nhân. Thân tàu TIP 003 có 3 kênh hỗ trợ phóng chiến đấu cơ, ít hơn so với 4 bệ phóng ở tàu sân bay Mỹ. Chuyên gia Hải quân Lee Chia tại Bắc Kinh cho biết tàu sân bay TIP 003 sẽ được trang bị thiết bị phóng chiến đấu cơ điện tử từ trường tiên tiến nhất thế giới để sử dụng cho tiêm kích J-15. Hiện nay, hai tàu sân bay của Trung Quốc là Liêu Ninh và Sơn Đông đều sử dụng tiêm kích J-15. Ông Lee Chia cho biết tiêm kích J-15 sẽ được sử dụng trong một vài năm tới bởi Trung Quốc chưa thể sản xuất được máy bay chiến đấu trên tàu sân bay thế hệ tiếp theo. Trung Quốc đã nâng cấp và phát triển một số phiên bản của J-15 để sử dụng với thiết bị phóng điện từ trường hoặc hơi nước bởi Bắc Kinh dự trù rằng tiêm kích này sẽ còn phục vụ trong thời gian tới. Đây là tàu sân bay đầu tiên của Trung Quốc được chế tạo và hoàn thành trong nước và được trang bị máy phóng điện tử tiên tiến nhất thế giới. Các tàu sân bay TIP Kitty Hawk của Mỹ đã được thiết kế vào những năm 1960 và tất cả đều ngừng hoạt động vào năm 2019. Một nguồn thạo tin chia sẻ với tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng rằng Trung Quốc đang phát triển chiến đấu cơ dành cho tàu sân bay Thẩm Dương J-18. Nguồn tin này cũng chia sẻ quân đội Trung Quốc không hài lòng với FC-31 và J-20 bởi cả hai chiến đấu cơ này đều không đáp ứng được yêu cầu kỹ thuật để trở thành thế hệ máy bay chiến đấu tiếp theo trên tàu sân bay. TIP 003 có kích thước tương tự như lớp hàng không mẫu hạm đã về hưu của Mỹ là Kitty Hawk. Tuy nhiên, tàu TIP 003 chỉ có thể mang theo 60 chiến đấu cơ, ít hơn 20 chiếc so với tàu sân bay TIP Kitty Hawk của Mỹ. Trung Quốc đã đóng tàu sân bay thứ 3 của nước này từ năm 2016. Có thông tin cho rằng Trung Quốc đang phát triển để đóng tàu sân bay thứ 4 chạy bằng năng lượng hạt nhân. Tàu sân bay TIP 003 của Trung Quốc có thiết kế tương đồng với các tàu sân bay của Mỹ, nhưng vẫn thiếu đi một số tính năng. Những hình ảnh mới nhất của tàu sân bay TIP 003 đã khiến cả thế giới dậy sóng với tốc độ đóng tàu nhanh tới chóng mặt của Trung Quốc, kèm theo đó là khả năng về chế tạo gần như giống y hệt tàu sân bay của Mỹ. Dựa trên những hình ảnh bản vẽ đã được tiết lộ, có thể thấy tàu sân bay thứ 3 của Trung Quốc sở hữu 4 chân vịt dẫn động, kèm theo đó là thiết kế một tháp thượng tầng duy nhất, giống với triết lý thiết kế của các tàu sân bay Mỹ, đưa cả hai lực lượng hàng hải và hàng không vào cùng một đảo chỉ huy. Hàng không mẫu hạm TIP 003 cũng chỉ có 3 đường băng để triển khai máy bay, một đường băng thu máy bay, trong khi các tàu sân bay TIP 4 của Mỹ có tới 4 đường băng triển khai máy bay. Xét về mặt cảm quan, thứ duy nhất khiến tàu sân bay TIP 003 thua kém so với tàu sân bay Mỹ đó là hàng không mẫu hạm thứ 3 của Trung Quốc chỉ có 2 thang máy thay vì 3 như của Mỹ. Trước đó, những hình ảnh chụp vệ tinh hoặc hình ảnh chụp từ trên không cho thấy tốc độ đóng tàu sân bay TIP 003 của Trung Quốc là cực kỳ nhanh. Theo đó, tàu được đóng theo công nghệ mô đun. Từng mô đun của tàu được thi công trên ụ nổi và được kéo lần lượt về đúng vị trí của con tàu. So sánh với tàu TIP 4 của Hải quân Mỹ, tàu sân bay của Trung Quốc ít hơn một thang máy và ít hơn một đường băng cất cánh máy bay. Việc sử dụng hệ thống phóng máy bay sẽ giúp các tiêm kích J-15 của Trung Quốc cất cánh với trọng tải lớn hơn, mang theo được nhiều vũ khí và nhiên liệu hơn. Hiện tại, truyền thông của Trung Quốc đang dự đoán tới khoảng cuối năm nay hoặc sang đầu năm 2022, tàu sân bay TIP 003 của Trung Quốc sẽ được hạ thủy. Điểm yếu chưa thể khắc phục trên tàu sân bay thứ 3 của Trung Quốc đó là tàu sân bay này vẫn chưa thể được trang bị đội tiêm kích hiện đại do các hạn chế về mặt kỹ thuật. Vấn đề ở đây là dù TIP 003 có thể được trang bị hệ thống phóng máy bay hiện đại nhưng J-15 là loại máy bay cũ kỹ và có nhiều điểm yếu. Nó được sản xuất dựa trên một nguyên mẫu chưa hoàn chỉnh của tiêm kích Su-33 của Liên Xô. Trung Quốc đã mua lại nguyên mẫu này từ Ukraine. J-15 là máy bay có khả năng chiến đấu nhưng nếu so với các tiêm kích trên tàu sân bay của Mỹ như F-18, nó chưa thể là đối thủ. Thêm vào đó, J-15 có một số điểm yếu cố hữu của máy bay Trung Quốc là động cơ. Trung Quốc hiện chưa làm chủ được về động cơ, dẫn tới việc các máy bay của họ chưa hoạt động được đúng như kỳ vọng. Video của chúng tôi đến đây xin tạm dừng. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video tiếp theo.